đi sấy tóc sành điệu nhé, lên cho lên cao lên. Sấy vào tay à? Ồ, sấy luôn cả tay à? Ồ, thế sấy chân luôn đi, đi sấy chân đi. Ồ, sành điệu quá. Hai chân luôn đúng. Úi giời, hay quá. Lại sấy cái này hả? Thế Ly lấy sấy xong chưa? Ly nói xong đi. Ly nói xong đi. Ly sấy chân đi, Ly sấy chân đi cho ấm chân. Sấy chân luôn đi. Ly sấy chân đi. Rồi, Ly sấy chân đi. Thế Ly sấy xong chưa? Mẹ tắt đi nhá. Bye bye nhá.